Kiên, 41 tuổi, cựu giám đốc chi nhánh một công ty thiết bị vệ sinh, đang ngồi khóa chặt cửa trong nhà tắm lúc 3 giờ sáng, nhìn chằm chằm vào màn hình điện thoại. Tin nhắn ngân hàng và các app vay tiền liên tục chớp sáng. Tổng dư nợ hiện tại là âm 2 tỷ 500 triệu đồng. Ngực Kiên thắt lại như có tảng đá đè lên. Anh nghe tiếng vợ chở mình thở dài ngoài phòng ngủ. Sáng mai, anh phải tìm ra 25 triệu để đóng tiền gốc và lãi cho chiếc Hyundai Tucson trả góp và 15 triệu tiền học phí trường quốc tế cho 2 đứa con. Nhưng trong ví Kiên lúc này chỉ còn đúng 800.000 đồng. Cảm giác rùng mình chạy dọc sống lưng, bàn tay anh run rẩy, mồ hôi lạnh toát. Đó là nỗi sợ hãi tột cùng của một người đàn ông trụ cột khi nhận ra mình không thể bảo vệ gia đình được nữa. Anh đang rơi tự do xuống đáy vực. Nếu sự bế tắc của Kiên cũng chính là bức tranh cuộc đời bạn lúc này, thì video này không sinh ra để vuốt ve cảm xúc của bạn. Tôi không ở đây để nói những lời động viên sáo rỗng. Trong 30 phút tới, tôi sẽ vạch ra cho bạn một bản đồ 12 tháng sinh tồn, từng bước hành động cơ học nhất để cầm máu, để sống sót và để lật ngược thế cờ từ con số âm khổng lồ này. Nhưng trước khi đi vào tấm bản đồ giải phẫu cối nợ, có một nghịch lý bạn buộc phải đối mặt. Tại sao những người từng ở đỉnh cao sự nghiệp như Kiên, từng quản lý hàng chục nhân viên, lại là những người đưa ra các quyết định tài chính tồi tệ nhất khi biến cố ập đến? Vấn đề của Kiên không nằm ở việc anh ta kém cỏi, mà nằm ở một lỗ hổng trong bộ não con người. Năm 1979, hai nhà tâm lý học Daniel Kahneman và Amos Tversky đã thực hiện một thí nghiệm làm rung chuyển giới tài chính. Họ đưa cho người tham gia hai lựa chọn. Một là chắc chắn mất đi 1.000 đô. Hai là tung đồng xu để có 50% cơ hội không mất gì và 50% cơ hội mất 2.000 đô. Kết quả là 80% người tham gia chọn tung đồng xu. Khái niệm này có tên là loss aversion hay sự chán ghét mất mát, còn dân gian chúng ta thường gọi nôm na là tâm lý đâm lao phải theo lao hay ảo tưởng gỡ gạc. Thí nghiệm này chứng minh rằng nỗi đau khi mất đi một tài sản lớn gấp đôi niềm vui khi kiếm được số tiền tương đương. Đó là lý do Kiên thà đi vay nặng lãi, thà quét thẻ tín dụng với mức phí phạt cắt cổ chỉ để giữ lại chiếc xe ô tô trả góp. Anh không chịu nổi cảm giác mất đi cái mác giám đốc đi xe hơi. Anh sợ ánh mắt của hàng xóm, sợ sự đàm tiếu của họ hàng. Và đó chính là sai lầm phổ biến nhất của những người vỡ nợ tuổi trung niên. Bạn cố gắng dùng nợ mới để che đậy nợ cũ. Bạn đang dùng xăng để dập lửa. Nhưng đây mới là điều không ai nói cho Kiên. Chiếc xe Tucson đậu ngoài sân kia không phải là tài sản hay bộ mặt của anh. Nó là một con đỉa đang hút kiệt những giọt máu cuối cùng của gia đình. Ngay bây giờ, chúng ta sẽ bước vào giai đoạn 1 của lộ trình sinh tồn. Từ tháng thứ nhất đến tháng thứ 3, nhiệm vụ duy nhất của bạn là cầm máu và hạ nhục tiêu chuẩn sống. Bước đầu tiên, giải quyết cục máu đông tài sản. Đây là lúc bạn phải gạt bỏ hoàn toàn sự sĩ diện cá nhân. Kiên đã phải đưa ra một quyết định tàn nhẫn với chính mình. Ngày sáng hôm sau, anh gọi cho cò xe, chấp nhận bán chiếc ô tô với giá lỗ 300 triệu so với thị trường để đẩy nó đi ngay lập tức. Rất nhiều người ở bước này sẽ phản biện rằng bán lỗ như vậy thì sót lắm, thà cố gồng thêm vài tháng chờ được giá rồi bán. Nhưng sai lầm lớn nhất khi thực thi bước này là bạn quên tính chi phí cơ hội của thời gian. Mỗi ngày bạn giữ chiếc xe, bạn mất tiền bãi, mất tiền xăng, mất tiền bảo hiểm và quan trọng nhất là lãi suất ngân hàng vẫn tính theo từng giây. Hãy nhìn vào công thức toán học tàn nhẫn này. Chi phí ẩn của chiếc xe bằng lãi vay hàng tháng cộng với khấu hao tài sản cộng với chi phí duy trì. Khi Kiên chấp nhận lỗ 300 triệu, anh không hề mất 300 triệu mà anh vừa mua lại được sự tự do cho dòng tiền của mình. Anh cắt đứt được 25 triệu tiền gốc lãi mỗi tháng. Đó là một cuộc phẫu thuật cắt bỏ hoại tử. Tiếp theo là nơi ở. Kiên đang trả góp một căn hộ chung cư cao cấp. Mỗi tháng ngân hàng thu 30 triệu. Trong khi anh đang thất nghiệp, Kiên bàn với vợ cho thuê lại căn hộ đó với giá 18 triệu và dọn cả gia đình ra vùng ven ngoại thành, thuê một căn nhà cấp 4 với giá 5 triệu một tháng. Bạn có thể thấy bài toán dòng tiền lập tức đảo chiều.
Dòng tiền căn hộ bây giờ sẽ bằng tiền cho thuê, trừ đi tiền đi thuê chỗ mới, tức là 18 triệu trừ đi 5 triệu, Kiên có ngay 13 triệu thặng dư dương. Thay vì phải gồng 30 triệu, bây giờ Kiên có thêm 13 triệu mỗi tháng để đắp vào cục nợ ngân hàng. Tất nhiên, việc chuyển từ chung cư cao cấp xuống nhà cấp 4 vùng ven, chuyển con từ trường quốc tế về trường công lập là một cú sốc tâm lý khủng khiếp. Vợ Kiên đã khóc rất nhiều, các con anh ngơ ngác không hiểu tại sao phải chia tay bạn bè. Nhưng hãy quy đổi số tiền giữ cái vỏ bọc hào nhoáng đó ra số bữa cơm của các con bạn trong 3 năm tới, bạn sẽ thấy sự sĩ diện của người lớn đắt đỏ và vô nghĩa đến mức nào. Bạn sẽ tổn thương con cái bạn nhiều hơn khi một ngày giang hồ đến tạt sơn vào cửa nhà bạn, hoặc bố mẹ chúng phải ly hôn vì cãi nhau chuyện tiền bạc. Trong 3 tháng đầu tiên này, mục tiêu tối thượng là ép chi phí sinh hoạt gia đình xuống dưới mức 15 triệu một tháng. Không cà phê giao tế, không mua sắm quần áo mới, không ăn hàng quán, tất cả chuyển sang chế độ sinh tồn khẩn cấp. Trước khi đi tiếp, nếu kênh đang giúp anh em nhìn thẳng vào những sự thật tàn nhẫn này, một cú bấm đăng ký sẽ giúp tôi có động lực làm thêm nhiều video phân tích sâu như vậy để chúng ta không bỏ lỡ phần giải pháp sinh tử sắp tới. Chúng ta bước sang giai đoạn 2, từ tháng thứ 4 đến tháng thứ 6, giai đoạn bán sức lao động và đối mặt với thực tại. Lúc này máu đã ngừng chảy ồ ạt, các khoản nợ lớn đã được khoanh vùng, nhưng Kiên vẫn đang âm nợ và tiền sinh hoạt hàng ngày vẫn phải lo. Ở tuổi 41, việc vác hồ sơ đi xin việc ở các tập đoàn lớn là một sự tuyệt vọng. Các nhà tuyển dụng luôn ưu tiên nhân sự trẻ, những người có thể làm việc 14 tiếng một ngày với mức lương bằng một nửa Kiên. Sai lầm phổ biến nhất ở giai đoạn này là cố gắng tìm lại vị trí tương đương ngày xưa, ngồi nhà chờ đợi một cơ hội xứng tầm trong khi nồi gạo đang cạn dần. Trình tự ưu tiên lúc này không phải là sĩ diện nghề nghiệp mà là dòng tiền dương ngay lập tức. Tiêu chí chọn việc của Kiên bây giờ là có tiền ngay trong ngày, không cần vốn đầu tư, không cần vẻ bề ngoài hào nhoáng. Kiên tải ứng dụng xe công nghệ, mua một bộ đồng phục cũ trên mạng và bắt đầu chạy xe ôm giao đầu ăn. Một cựu giám đốc giờ đây rong ruổi dưới cái nắng 40 độ của mùa hè. Đây là lúc cú vấp thực sự xuất hiện. Không có hành trình trả nợ nào êm đềm như trong phim ảnh. Vào giữa tháng thứ 4, trong một lần vội vàng giao đơn hàng cho kịp giờ, chiếc xe máy cũ của Kiên bị chết máy giữa đường ngập nước. Anh dắt xe vào tiệm sửa, người thợ báo giá làm lại hơi và thay linh kiện hết 1,5 triệu. Kiên mở ví, chỉ còn đúng 400.000 tiền công chạy xe cả ngày hôm đó. Cảm giác bất lực dâng lên tận cổ họng. Anh đứng dưới mái hiên sập sệ, nhìn dòng người qua lại. Trong đầu anh lóe lên suy nghĩ tải lại một app vay tiền online. Chỉ cần vài cú chạm, anh sẽ có 2 triệu để trả tiền sửa xe, rồi ngày mai chạy bù. Đó chính là cám dỗ của thói quen cũ. Thói quen dùng nợ đắp nợ đã đưa anh xuống đáy vực này. Nhưng lần này, Kiên dừng lại. Anh hít một hơi thật sâu, gọi điện cho người thợ sửa xe, trình bày thẳng thắn hoàn cảnh, rằng anh đang vỡ nợ, chỉ còn 400.000. Anh xin trả trước 400.000, để lại căn cước công dân và cam kết sẽ chạy xe trả dần mỗi ngày 100.000 cho đến khi đủ. Người thợ nhìn anh một lúc rồi gật đầu đồng ý. Kiên đã chiến thắng được con quỷ trong đầu mình. Anh không vay thêm nợ xấu. Kỷ luật là thứ duy nhất phân biệt người sẽ thoát nợ và người sẽ chết chìm mãi mãi. Nếu bạn đang lo sợ rằng sức khỏe của mình không làm được việc tay chân, thì hãy nhớ rằng bạn không chỉ có nghề chạy xe. Thị trường dịch vụ tay chân đang cực kỳ khát nhân lực tử tế. Bạn có thể đi dọn vệ sinh công nghiệp, đi thông tắc cống, làm dịch vụ vệ sinh máy lạnh. Những công việc mà giới trẻ văn phòng chê bai lại là mỏ vàng cho những người trung niên cẩn thận. Một người từng làm quản lý như Kiên, nếu áp dụng tư duy dịch vụ khách hàng vào việc dọn nhà, nói năng lịch sự, làm việc sạch sẽ đúng giờ, thì thu nhập 15 đến 20 triệu một tháng là hoàn toàn trong tầm tay. Trong 3 tháng này, bạn không có ngày nghỉ cuối tuần. Bạn làm việc 14 đến 16 tiếng một ngày. Sự bận rộn về mặt thể xác sẽ cứu lấy tinh thần bạn. Khi cơ bắp mỏi mừ, bạn sẽ không còn thời gian để chìm đắm trong trầm cảm hay hối hận. Bạn biến nỗi đau thành năng lượng sinh tồn. Vậy là nửa năm đã trôi qua. Chúng ta bước sang giai đoạn 3, từ tháng thứ 7 đến tháng thứ 9, hiệu ứng quả cầu tuyết và nghệ thuật đàm phán. Lúc này, da mặt Kiên đã dày lên rất nhiều.
Sự tự ái đã biến mất. Với thu nhập từ việc chạy xe và vợ anh làm thêm giờ, gia đình bắt đầu dư ra được 10 triệu mỗi tháng sau khi trừ đi 15 triệu chi phí sinh hoạt cứng. Đây là lúc dùng 10 triệu này để tấn công khối nợ 2,5 tỷ. Sai lầm phổ biến nhất khi trả nợ là chia đều 10 triệu này cho 10 chủ nợ khác nhau, mỗi người 1 triệu. Việc dàn trải nguồn lực này sẽ khiến bạn kiệt sức vì không thấy khoản nợ nào thực sự biến mất. Giải pháp ở đây là áp dụng quy tắc hòn tuyết lăn. Kiên liệt kê tất cả các khoản nợ ra một tờ giấy A4, từ lớn đến nhỏ. Có một cơ chế tâm lý cực kỳ quan trọng ở đây. Giới học thuật gọi đây là hiệu ứng vạch đích gần. Bạn có nhớ những chiếc thẻ tích điểm mua cà phê không? Khi bạn chỉ còn thiếu một dấu mộc nữa là được ly miễn phí, bạn sẽ có xu hướng mua ly tiếp theo nhanh hơn bình thường. Não bộ chúng ta hoạt động hệt như vậy. Thay vì nhìn vào khoản nợ ngân hàng khổng lồ, Kiên lấy 10 triệu đó, trả dứt điểm ngay lập tức khoản vay 5 triệu của một người bạn đại học và khoản vay 3 triệu từ một người em họ. Ngay khoảnh khắc Kiên gạch cái tên người bạn đại học ra khỏi tờ giấy, não bộ của anh tiết ra một lượng lớn dopamine. Nó tạo ra một cảm giác chiến thắng có thật. Anh nhận ra rằng mình thực sự có khả năng tiêu diệt từng khoản nợ một. Cảm giác thành tựu nhỏ bé này sẽ là nhiên liệu đốt cháy động lực cho những tháng tiếp theo. Nhưng còn những khoản nợ lớn hàng trăm triệu thì sao? Trong phần tiếp theo, tôi sẽ chỉ cho bạn cách Kiên đối mặt với những chủ nợ lớn nhất mà không bị dồn vào chân tường. Bước sang tháng thứ 10, đây là lúc đàm phán và ngửa bài. Với những khoản nợ lớn từ bạn bè làm ăn cũ hoặc người thân, nhiều người vỡ nợ chọn cách tắt điện thoại, chuyển chỗ ở và trốn tránh. Thực ra, trốn nợ là hành động tự sát về mặt xã hội. Nó đóng sập tất cả mọi cánh cửa tương lai của bạn. Chủ nợ không ghét việc bạn hết tiền, họ ghét thái độ lừa dối và sự im lặng của bạn. Kiên đã làm một việc vô cùng dũng cảm. Anh chủ động hẹn gặp từng người chủ nợ lớn, mời họ một ly cà phê vỉa hè. Anh ngửa bài hoàn toàn. Kịch bản đàm phán của Kiên diễn ra đúng như thế này. Anh chị ạ, em hiện tại đã phá sản và mất hết tài sản. Em đang đi chạy xe công nghệ. Mỗi tháng trừ chi phí gia đình, em dư ra được đúng 3 triệu. Em xin phép mỗi tháng chuyển trả anh chị 1,5 triệu, chuyển đều đặn vào ngày 15 hàng tháng cho đến khi hết nợ. Em mong anh chị cho em một con đường sống để làm lại. 99% các chủ nợ sẽ đồng ý với phương án này. Tại sao? Vì họ là những người có đầu óc. Họ hiểu rằng nếu ép bạn vào bước đường cùng, buộc bạn bỏ trốn hoặc làm liều, họ sẽ mất trắng số tiền đó. Việc bạn xuất hiện, trình bày một kế hoạch trả nợ dù rất nhỏ nhưng khả thi, chứng minh bạn là người có trách nhiệm. Khi chủ nợ gật đầu, khối áp lực ngàn cân đã được nhấc khỏi vai Kiên. Anh không còn phải giật mình mỗi khi có số lạ gọi đến. Bước vào giai đoạn cuối cùng, tháng thứ 11 và 12, vừa cuốc đất vừa học lái máy cày. Kiên không thể chạy xe công nghệ đến 60 tuổi được. Sức khỏe của anh sẽ cạn kiệt. Đây là lúc chuẩn bị cho sự tái sinh. Những người như Kiên có một lợi thế vô hình cực kỳ lớn, đó là 15 năm kinh nghiệm thương trường, khả năng đọc vị con người, khả năng đàm phán và quản lý. Thứ duy nhất Kiên thiếu là công cụ của thời đại mới. Mỗi tối đi giao hàng về, dù mệt rã rời, Kiên bắt buộc bản thân ngồi vào bàn một tiếng. Anh mở YouTube lên không phải để xem giải trí, mà là tự học kỹ năng chạy quảng cáo cơ bản trên mạng xã hội, tự học cách dùng các công cụ trí tuệ nhân tạo để viết nội dung. Với tư duy của một giám đốc bán hàng cũ, cộng thêm kỹ năng công nghệ mới học được, Kiên bắt đầu tiếp cận các cửa hàng nội thất nhỏ ở vùng ven, những nơi không có ngân sách thuê công ty truyền thông lớn. Anh đề nghị chạy quảng cáo cho họ với mức phí quản lý rất rẻ. Nhờ hiểu rõ tâm lý khách hàng mua nội thất, các chiến dịch của Kiên nhanh chóng mang lại doanh thu cho cửa hàng. Từ một khách hàng ban đầu, anh có 2 khách, rồi 3 khách. Thu nhập từ công việc làm thêm tại nhà này bắt đầu vượt qua số tiền anh kiếm được từ việc phơi nắng chạy xe ngoài đường. Vào đêm cuối cùng của tháng thứ 12, Kiên lại ngồi trong nhà vệ sinh, nhưng không phải để trốn tránh. Anh mở bảng tính toán dòng tiền ra. Khoản nợ 2,5 tỷ bây giờ đã giảm xuống còn 2,2 tỷ. Nó vẫn là một con số khổng lồ. Kiên vẫn chưa giàu có trở lại, nhưng đồ thị cuộc đời anh đã chính thức bẻ cong đi lên. Anh có một kỹ năng mới, anh có một gia đình bình yên trong căn nhà cấp 4, và quan trọng nhất, anh có một cái đầu hoàn toàn tự do, không bị sự sĩ diện trói buộc.
Một câu hỏi cuối cùng dành cho bạn. Nếu Kiên không trải qua bi kịch này ở tuổi 41 mà vẫn tiếp tục dùng nợ đắp nợ, thì điều gì sẽ xảy ra khi anh ta 60 tuổi? Tuổi 40, bạn vẫn còn ít nhất 20 năm tuổi trẻ sung sức phía trước. Lần ngã ngựa này đã thiêu rụi toàn bộ cái tôi ảo tưởng để đúc lại một con người bằng thép. Khi bạn đã tự tay lột da, xẻ thịt mình để leo lên từ dưới đáy vực, sẽ không còn bất kỳ cơn bão tài chính nào có thể quật ngã bạn thêm một lần nữa. Kế hoạch hành động cụ thể cho bạn ngay lúc này không phải là ngồi suy nghĩ miên man, mà hãy làm theo đúng trình tự thời gian sau. Ngay trong tuần này, hãy viết ra toàn bộ danh sách tài sản đang bào mòn dòng tiền của bạn. Gọi điện cho người mua và bán cắt lỗ ngay lập tức. Sang tháng tới, hãy dẹp bỏ bằng cấp sang một bên, tải ứng dụng việc làm tay chân hoặc đi gõ cửa các cơ sở dịch vụ để có dòng tiền dương ngay trong tuần đầu tiên. Và trong 3 tháng tiếp theo, hãy cầm danh sách nợ, đi gặp mặt trực tiếp từng người để cam kết trả góp. Mọi thứ bắt đầu từ hành động cơ học nhỏ nhất. Để lại một chữ buông dưới phần bình luận nếu anh em thấy đúng. Cộng đồng chúng ta ở đây không ai phán xét ai, chúng ta nhìn vào thực tế để sống sót. Và hãy gửi video này cho đúng một người bạn mà bạn biết họ đang bế tắc trong nợ nần, vì rất có thể lộ trình này sẽ cứu mạng họ đêm nay. Miễn trừ trách nhiệm, các con số và chiến lược trong video này được đúc kết từ kinh nghiệm cá nhân và các nguyên lý tài chính cơ bản. Đây không phải là lời khuyên đầu tư hay tư vấn tài chính chuyên nghiệp,